bạn nha. Cùng xem DC93 chạy lại chạy đất lại đất người ta bỏ nha các bạn. Đất 70 bỏ nè. Rồi xem 93 chạy như thế nào các bạn. Qua hút rồi các bạn, quay đầu lại được bạn, hả quay đầu được. Nó hai chiếc chạy luôn nè các bạn, chiếc 70 mới xuống nữa nè, chứ một chiếc không dám chạy luôn. Đất gì mình nó lúng, nhờ có nước giờ có sình cháo đỡ rồi đó nè các bạn xem, nó lúng mấy chiếc kia bỏ chạy nè đó ha, lúng này gì nè, bỏ chạy giờ 93 vô với 70 vô chơi tiếp, hai chiếc này cặp hay gì đó không? Ôi có nước rồi, xịt cháo không dễ chạy rồi. Chiếc 70 trên đang chạy xuống được mà 70 chạy cũng cào cào chứ có gì đâu, tại thấy mấy người ta bỏ hàng ngán, tại vì hổm đất nó khô không có nước hay sao các bạn, người chạy dẻo chạy không được bỏ nè, giờ có nước xịt cháo không rồi, quá đơn giản rồi.
hút xịt. Đây cái đường 93 chạy sát quá nó bỏ ra có đường cái đường. Bị vô cái gì nữa lấy kèm ra vô đất hay là vô mưa sập hứng không có lúa anh kia anh ngồi anh ngủ luôn rồi các bạn. Anh ngồi kìa, anh ngồi trong ông ngủ luôn rồi. Chín ba bỏ chỗ đó rồi cho bé mưa chạy rồi. 93 cắt ngang luôn chứ không có dám xuống đó rồi hoành, nãy hoành xém lầy rồi, giờ bỏ cho 70 để coi 70 làm sao đây, để coi 70 tài xế xử lý như thế nào nha. Tài xế 93 nãy xử lý sợ cắt ngang khúc rồi đó các bạn, nó coi 70 xử lý rồi, quá tài xử lý quá dễ dàng. 93 nãy anh Tài kia anh xử lý sao không biết mà anh sợ anh cắt ngang khúc đó luôn các bạn, quay quay không được xếp này anh cắt ngang anh bỏ, giờ này anh vô chạy ngọt xanh luôn đó. Vậy không thấy gì không.
Chứ hồi nãy anh đợi thả vạt rồi ai ơi lại chạy vòng nữa anh mới dám vô. Coi thả vạt rồi chạy lại nữa anh bay vô liền, thấy ngon anh bay vô liền. Chút chim bà đầu bỏ lúa rồi các bạn, bỏ lúa qua cộ rồi.